Anh em mê
kia nhịp cánh trên mây ngàn, đôi tim con hoa cúc hát huy hoàng, trọn đời yêu nhau dù bao gian khó, có mẹ đừng lo. Rồi mai đây kiếp sống có đôi, đời buồn vui mãi mãi bên nhau, khấn xin mẹ thương dắt dìu tình yêu dâng cao. Hãy khi nào hạnh phúc đến dâng đầy, xin cho con đừng thế dễ quên lời, lời ca tri ân nhờ mẹ thương đến chở che đời con. La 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 la. Cánh trên mây ngàn, đôi tim con hoa cúc hát huy hoàng, trọn đời yêu nhau dù bao gian khó, có mẹ đừng lo.
Thank you.
Vì nó sẽ đến thế nào được, vì tôi không biết đến người nào. Thêm ẩn ơ, Chúa Thánh Thần sẽ đến với trinh nữ, và huyết quyền đứng tới cao sẽ bao trùm trinh nữ. Vì thế trinh nữ sinh ra sẽ là đấng thánh và được gọi là con Thiên Chúa. Và này khi sau đây chị hỏi trinh nữ đã thai con trai trong lúc tuổi già, và nay đã mang thai được 6 tháng. Người mà tin lại gọi là son sẻ, vì không có việc gì mà Chúa không làm được. Maria liền thưa: Này tôi là con tớ Chúa, tôi xin vâng như lời Thiên Thần truyền và Thiên Thần cáo việc trinh nữ. Đó là lời Chúa. Sự qua các ngôn sứ đã lần đầu, Đức Maria cũng là một người trong tâm thức trông chờ Đức Cứu Độ, mà gọi là nữ tử Sion, và trong tâm thức trông chờ Đức Thiên Sai, Đức Maria đã được Chúa chọn gọi cách đặc biệt để hoàn tất ơn gọi mà Thiên Chúa đã thực hiện và lời hứa được hoàn tất. Ơn gọi khởi đi từ Abraham, Jacob, Moses, David, Solomon, Isaiah và nhất là nơi Đức Trinh Nữ Maria. Nhưng với Đức Maria, dù là quốc quyền của Thiên Chúa sẽ hiện nơi con người, nơi nhân loại, nhưng Ngài vẫn tôn trọng Đức Maria để rồi có lời sự thật các theo truyền tin: Mẹ đã hiểu được thánh lý của Chúa để đáp lại hai tên sứ mệnh. Chúng ta vừa nghe đoạn truyền tin sáng nay với Zacharia. Nếu như trong truyền tin thoáng chút nghi ngờ thì Zacharia đã quyết tâm cho đến khi bà Elizabeth hạ sinh trong ngày này. Nơi Đức Chúa Trời đã nói với Đức Trinh Nữ Maria để củng cố niềm tin của Đức Maria khi Ngài thắc mắc vì đó sẽ đến thế nào được, vì tôi không biết đến người nào. Và để củng cố niềm tin cho Đức Maria này đây, Elizabeth chị họ và cũng đã thụ thai được 6 tháng, người mà Thiên Hạ gọi là son sẻ, vì không có việc gì mà Chúa không làm được. Chúa cho chúng ta những chương trình ở trong cuộc sống để chúng ta biết nhận ra ơn của Chúa, nhận ra quyền năng của Chúa mà cộng tác với một niềm tin khác. Chúng ta trong mùa vọng được mời gọi chuẩn bị tâm hồn để mừng đại lễ Giáng sinh được sinh ra nơi những thăm tre của mình. Xin Đức Maria chuyển đầu để mỗi khi chúng ta lần đặt mặt tôi, chúng ta xin Đức Mẹ cầu cho chúng ta khi nay và trong giờ lâm lần, để chúng ta biết noi gương Mẹ cộng tác với ơn của Chúa, để ơn của Chúa được lớn lên và mang lại ơn đức cho một đời của chúng ta. Mời người bạn hôm nay thành một thằng bé, các bạn hôm nay cũng bước vào một kỷ nguyên mới của một đời sống mới. Ơn gọi của hôn nhân gia đình là một thách đố, là một ơn gọi đặc biệt, vì từ nay các bạn bước vào một thiên chức là chồng, là cha, là vợ, là mẹ. Các bạn hãy đón nhận tình yêu mà Chúa đang chờ các bạn hôm nay và làm cho tình yêu ấy được lớn lên khi biết vun đắp tình yêu, biết quả đạo hy sinh cho nhau, biết tha thứ khi có những sức mất, có những cái điều chưa hài lòng về nhau trong cuộc sống vợ chồng, để khi biết để cho tình yêu Chúa lớn lên, biết quả đạo hy sinh, yêu thương tha thứ cho nhau, các bạn mới biết gia đình của các bạn trở nên gia đình thắng mà trong một Giáng sinh chúng ta được mời gọi chia thắng. Gia đình thắng gia là gia đình có Chúa hiện diện, có các đấng thắng hiện diện. Xin Đức Mẹ Thánh Giuse cũng như Hài Nhi Giêsu mà chúng ta đang hướng đến trong mùa Giáng sinh ở nơi tất cả mỗi gia đình
luôn luôn được bền vững. Tình yêu ấy sẽ được truyền đạt sau này qua những con cái mà người bạn sinh ra là qua trái của tình yêu này. Xin mời tôi quay lại đây. Xin mời tôi đứng với sự tin tin. Tôi tin tin Đức Chúa Trời. Anh, cái đó, anh không tạo sẽ nhận những này của em là
Thank you.
Đã không bị hình phạt cho tôi nguyên tôi lên ban ơn.
Giêsu thương mến chân tình người yêu thành tín. Rồi mai khi con thêm đông nuôi dưỡng một lòng cho con vui ngoan, xin Chúa nhân lành thương ban muôn ơn duyên tình đẹp hơn nắng hồng. Xin dâng bao nhiêu mơ ước trọn đời được luôn tin chung, xin luôn yêu nhau say đắm mối tình còn xinh đẹp mãi. Xin Cha thương ban ân phúc hai người đẹp duyên thắm tươi, khi vui hay khi đau khổ suốt đời tình chẳng nhạt phai. Xin dâng bao nhiêu mơ ước trọn đời được luôn tin chung, xin luôn yêu nhau say đắm mối tình còn xinh đẹp mãi. Xin Cha thương ban ân phúc hai người đẹp duyên thắm tươi, khi vui hay khi đau. Lạy Thiên Chúa, hôm nay chúng con vừa nhận thánh nhật với đức thánh thể là một chứng ơn cứu chuộc muôn đời. Xin cho chúng con cùng gần tới, càng gần tới lễ Giáng sinh càng thêm lòng sùng mộ, để sốt sắng mừng cầu nguyện con Chúa giáng trần cứu độ chúng con, người hàng xong và hiền trì muôn đời. Mời chúng ta ngồi. Lâu em ơi, ở đây xin.
Bạn tình ơi, tiến bước lên giữa mùa xuân ngời, mùa hồng tươi, tình lên khơi, dâng thiết tha muôn làn hương mới. Cùng vang tiếng chung cùng vua trời, nguồn phúc âm thắm tỏa cõi đời. Lời hoan ca là ngàn hoa dâng Chúa cao vời. Nào ta đến hát mừng duyên người, hòa khúc ca ân tình tuyệt vời. Lời chung vua. Về quê mang lễ cao trầu, mẹ cho lên hỏi kết qua bằng thuyền đưa dâu. Áo cưới hình đôi bồ câu, khăn vẫn nhiều vàng vượt đầu, son sắc chung một nhịp cầu. Nè bằng lòng đi em dường trái xanh màu. Dâu rể duyên tình đẹp bền, nè bằng lòng đi em mình cưới nhau liền. Hỏi mãi em im re sao mà làm tình không muốn nói, anh trắng đêm muối kêu lời gió về. Em biết chưa đồng đà nghe gió đưa ru bụi tre, nè bằng lòng đi em, lòng đi mình em. Chẳng còn tương tư đơm đớn lấp loè. Bằng lòng đi em, quê miền Tây quen khói lam chiều, cầu tre lắc léo bướm ong phượng hồng ve kêu, giếng nước gào cua tình yêu, chim liễu lo chuyện khanh điều, ngô lúa sai quằn mì điều. Bằng lòng đi em quà cưới anh nhiều. Hợp ý với nhau để tổ chức cho
hai cháu nên vợ nên chồng, nhất là ngày hôm qua cũng đã được cha sở dân thánh lễ cho con và thánh thần. Oh, no.
nhạc sập sình, nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Lần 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 l
ngón tay ươm tình đắm say, ngón trước tiên em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng giấc mơ. Mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên ru ta trong tình đôi, ngón dấu yêu dệt tiếng tơ em đêm, ngón tay vẽ tình yêu đời. Ôi ngón nào xinh xinh, ai vừa đeo nhẫn kia, đàn chim nào nghiêng cánh bay chúc cho tình chúng ta. Từng ngón tay đàn vào ngón tay, những ngón tay yêu thương không rời xa, những ngón tay dệt giấc mơ cho đời, ngón tay vẽ trời tươi. Mười ngón tay ươm tình đắm say, ngón trước tiên em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng giấc mơ. Mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên ru ta trong tình đôi, ngón dấu yêu dệt tiếng tơ em đêm, ngón tay vẽ tình yêu. Đàn chim nào nghiêng cánh bay chúc cho tình chúng ta. Từng ngón tay đan vào ngón tay, những ngón tay yêu thương không rời xa, những ngón tay dệt giấc mơ cho đời, ngón tay vẽ trời tươi. Quê hương đẹp thế, nắng chiều trên quãng đường đêm
Em
và của anh. Đâu, đâu nào anh ơi? Túp lều lý tưởng đó ta xây bằng duyên bằng tình. Không ai mà yêu bằng mình khi ta đứng nhìn một đàn con xinh. Tình mình không chắc dễ mua hạnh phúc bằng tiền, vì tiền chưa chắc đã cho cuộc sống như tiền. Tình nghèo hai đứa ước mơ chỉ bấy nhiêu thôi. Ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một túp lều tình. Đời mình đẹp mãi với em và anh, đời mình đẹp mãi dưới túp lều xinh. Túp lều lý tưởng đó, túp lều lý tưởng đó, túp lều lý tưởng của mình. Theo anh về cuối sông, về non xanh, mình tìm thăm quê cũ. Ta nhìn đồng lúa thơm, đàn chim vui, cờ bay bay phơi phới. Mẹ anh chờ đón em, người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Xa xa đàn trẻ thơ chào nắng sớm, cùng đùa vui phơi phới. Tay anh chờ đón em, người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Đêm nay trăng gặp mây, tình yêu ngất ngây, mình trọn với thời gian. Đêm nay sông tràn dâng, mùa hoa bướm say, tìm về gió mùa xuân. Quê anh thắm say, bao nhiêu cô gái vui mời chào em. Xa xa đàn trẻ thơ chào nắng sớm, cùng đùa vui phơi phới. Tay anh chờ đón em, người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Người nữ đang yêu nhau và trải qua một thời gian dài tìm hiểu nhau, và cho đến ngày hôm nay, chú rể Văn Bảo cũng đã tìm được một nửa của mình, đó chính là cô dâu Mai Quyên. Và đám cưới ngày hôm nay cũng đã minh chứng cho tình yêu của họ. Và bây giờ thì chúng xin mời Quang Minh Anh Họ cùng tất cả quý vị quan khách hãy hướng mắt về phía cổng chính và cùng nâng đôi bàn tay của mình và dành tặng cho đôi uyên ương xứng đôi đẹp nhất, hạnh phúc nhất của chúng ta ngày hôm nay một tràng với đây thật lớn có được không ạ? Và xin mời chú rể Mai Văn Tạo và cô dâu Đỗ Mai Quyên cùng sánh vai nhau tay trong tay bước lên sân khấu xây nên nồng đôi bên tạc trắng thiên hồng để cho đôi bạn một lòng cùng chung. Chúng ta được nên duyên cầm sắt, đó cũng chính là nhờ vào công sắt thành dưỡng dục và nhất là sự tác hợp của hai bên gia đình. Và bây giờ thì Duyên xin trân trọng giới thiệu với tất cả quý vị chủ hôn của hai gia đình ngày hôm nay. Về phía họ nhà trai xin trân trọng kính mời ông Mai Viết Nho và bà Vũ Thị Hợp tọa lạc tại ấp Tân Bình, Tân Hiệp, Tân Châu, Tây Ninh là song thân của chú rể, sẽ cùng kết thông gia với họ nhà gái là bà Nguyễn Thị Tuyết Mai tọa lạc tại ấp Tân Bình, Tân Hiệp, Tân Châu, Tây Ninh là thân mẫu của cô dâu. Và xin mời hai bên thông gia chúng ta cùng nhau tiến lên sân khấu. Một tràng với đây thật lớn có được không ạ?
buổi lễ ngày hôm nay ạ. Nhập ngày 7 tháng 11 năm Canh Tý là ngày lành tháng tốt, được sự cho phép của hai bên gia đình, được sự chấp thuận của chính quyền địa phương, Nhạc Sống Thanh Vũ rất hân hạnh được đại diện cho hai bên gia đình tổ chức nghi lễ tân hôn ngày hôm nay. Và Thùy Dương xin phép được thay mặt cho hai bên thông gia cũng như cô dâu và chú rể có mặt trên sân khấu xin gửi đến toàn thể quý vị lời cảm ơn chân thành, lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Chúc quý vị có một buổi tiệc thật vui tươi và thật ngon miệng. Và kính thưa quý vị, thức lễ tân hôn của chú rể Văn Tạo Sánh Huyên cùng cô dâu Mai Quyên do Nhạc Sống Thanh Vũ dịch vụ tiệc cưới Nguyên Anh cùng với gia đình phối hợp tổ chức, xin mạn phép được bắt đầu. Rồi cũng đã mở đầu chương trình nghi thức tiệc cưới ngày hôm nay, và đó cũng là những lời chúc mừng chân thành nhất mà Nhạc Sống Thanh Vũ xin gửi tặng đến cô dâu và chú rể của chúng ta. Kính thưa quý vị, trước mắt chúng ta là một tháp ghi tình yêu tượng trưng cho lâu đài hạnh phúc, và hai chai rượu sang banh tượng trưng cho hai dòng máu nóng của hai con tim. Và bây giờ, để cho hai dòng máu nóng của hai con tim sẽ cùng hòa chung nhịp đập và cùng chung tay đắp xây lâu đài hạnh phúc, thì xin mời cô dâu và chú rể cùng tiến đến bên tháp ghi tình yêu của ban tổ chức để làm nghi thức của rượu sang banh. Hãy yêu thương lòng say như trời vui, nếu như đây là mơ xin cho tôi dừng thêm phút giây này. Niềm vui khi bên nhau có bao nhiêu buồn lo tan đi mau, những phút giây gần nhau sao qua nhanh, ngọt ngào không nói nên lời. Thắng trụ mộng lòng chắc chặn nghiễm phu thê đang trừ đạo đỉnh, chữ ân tình mãi mãi ở bên nhau. Mà cái thứ tư vị cho đội tiên thì sẽ xét được quay mặt cho cô dâu và chú rể. Cảm ơn chân thành nhất tới tất cả quý vị quan khách đã dành thời gian đến chúc mừng ngày vui hôm nay. Và chai rượu đầu tiên đã được đôi nguyên của chúng ta rót đầy trong đó tình yêu, và xin mời chú rể đưa tiếp chai rượu thứ hai. Niềm vui khi bên nhau có bao nhiêu buồn lo. Chai rượu thứ hai thì tôi xin phép được thay mặt cho cô dâu và chú rể xin gửi những lời cảm ơn chân thành nhất tới các bến sinh thành, cảm ơn công lao nuôi dưỡng của các bến sinh thành đã tạo cho ngày hạnh phúc hôm nay. Và kính thưa quý vị, hôm nay xuân hợp chúc mai, tình trong một khắc nghĩa dài trăm năm. Và bây giờ để kết chặt tình thông gia thì em sẽ đếm từ 1 tới 3. Hai bên thông gia chúng ta cùng ly thân mật với nhau và cùng nhau cạn ly nha. Và kính thưa quý vị, và bây giờ thì em xin mời quý vị nâng ly với gia đình chúng ta được không quý vị ơi? Thì em sẽ đếm tới 3, quý vị hô thật to để chúc mừng hai bên thông gia chúng ta ngày hôm nay đã có thêm thành viên mới quý vị nha. Chuẩn bị chưa ạ? 1, 2, 3. Rồi 4, cùng ly vô. Vâng, xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Và xin thay mặt cho quý vị xin chúc cho tình thông gia ngày càng keo sơn và thắt chặt hơn. Kính thưa quý vị, thì Dương xin phép được thay mặt cho gia đình xin cảm ơn sự hiện diện của tất cả quý vị và đến với buổi tiệc ngày hôm nay. Mặc dù gia đình đã chuẩn bị rất là chu đáo, nhưng trong thời gian tiếp đón có điều chia sơ sót, mong quý vị vì hạnh phúc của đôi uyên ương mà thông cảm bỏ qua. Gia đình xin chân thành cảm ơn rất nhiều. Và bây giờ xin mời thông gia chúng ta ra cùng bắt tay nhau trở về bằng tiệc để chào đón hoàn khách. Vâng, và nghi thức tiếp theo thì Dương xin mời cô dâu và chú rể cùng đến với một mùi vị rất đặc biệt, đó chính là mùi vị của ly rượu trăm năm.
xưa. Nếu em là chén rượu đầy, anh xin uống cạn để lòng anh say. Còn nếu em là chén rượu cay, anh cũng xin cạn để anh say suốt đời. Vâng, xin cảm ơn cô dâu và chú rể rất nhiều ạ. Và tiếp theo xin mời cô dâu và chú rể cùng nhau thực hiện nghi thức cắt bánh hạnh phúc. Rồi cắt đi, cắt đi. Cắt đi, hảo tay xuống. Và họ sẽ cùng nhau. Em nè, em nè, cả đầu vô vợ, cả đầu vô vợ. Đúng rồi anh ơi, em nè, em nè. Từ nay vào ngày sau này, tình đôi ta như chiếc bánh kem chiên, hương vị ngọt ngào kết chặt nghĩa phu thê. Trăm năm dù đã có mòn, vợ chồng son sắt được chung. Đúng rồi, em nè. Đừng nhảy giống chị quá, đừng nhảy giống chị quá. Ok, tiếp đi anh. Nhảy nữa. Rồi em nè, em nè Phương ơi. Phương ơi, ok. Em nè, em nè. Vâng, và nghi thức cái bánh cưới cũng đã xong. Và bây giờ xin mời cô dâu và chú rể cùng đứng ngay giữa trung tâm sân khấu. Kính thưa quý vị, nghi thức tiếp theo là nghi thức cuối cùng, cũng là một nghi thức rất đặc biệt. Đó chính là cô dâu và chú rể sẽ trao cho nhau nụ hôn kỷ niệm ngày cưới. Với sự chứng kiến của tất cả quý vị, và sẽ bắt đầu cho nụ hôn thật đẹp bằng một tràng pháo tay thật lớn của quý vị ạ. À. Và bây giờ xin mời cô dâu và chú rể 325 độ quay mặt nhìn nhau. Quý vị ở dưới vỗ tay lớn thì hai bạn mới được thực hiện nụ hôn nha. Chú rể ơi, nhớ bình thường hôn sao thì giờ hôn vậy nha chú rể. Quý vị ơi, quý vị chú ý, khi nào tụi dân đến tới 3, quý vị vỗ tay thật lớn cho đôi uyên ương của chúng ta thực hiện nụ hôn dài 5 phút nha quý vị. Chuẩn bị chưa ạ? Đếm nha. 1 2 Chú rể, mục tiêu của chú rể là phải đáp đúng vào môi của cô dâu nha. Chuẩn bị. Và bây giờ thì Hương xin trả đôi uyên ương về với làm việc của tất cả quý vị. Quý vị đừng quên dành những lời chúc mừng và những ly rượu chúc mừng đến đôi uyên ương của chúng ta quý vị nhé.
vòng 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 thế nào ấy. Anh rượt theo em ở cả hơi tài. Ngấm hổ đứng lại anh nói vài câu. Sao mặt em hình như không hiểu anh nói gì vậy? Thôi bảo em mình lấy giờ đùa với em đấy. Anh công tử Bạc Liêu chính cống đây nè. Trời ơi. Nhất trai là anh công tử hào hoa. Đường che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối.
vườn cau thơm ngát hương hoa hỡi em theo anh vào nhà. Vườn cau thơm ngát hương hoa hỡi em theo anh vào nhà. Đường che che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối. Vườn cau thơm ngát hương hoa hỡi em theo anh vào nhà. Chim còn bay về lối.
đám cưới nhà ai có dâu xinh quá. Ôi sao mà chú rể thiệt là hiền, ông trời đã định ngày lành tháng tốt, kết dây tơ hồng duyên thắm bền lâu. Xóm dưới làng trên hân hoan như tết, đôi trai tài gái thảo thật thà. Đây là cau trầu lợn quay sinh lễ, đây rượu thơm nồng ấm môi đẹp lòng. Nhạc vui hòa tiếng hát ca, kiều hoa rước dâu về nhà. Đẹp duyên đẹp mãi mãi sao, trăm năm đầu bạc vẫn còn bên nhau. Đám cưới nhà ai vui sao vui quá, đã đến rồi ước nguyện cả cuộc đời. Hữu duyên thắm tình về chung mái ấm, nên vợ nên chồng hạnh phúc trăm năm. Ông trời đã định ngày lành tháng tốt, bên nhau suốt đời hạnh phúc trăm năm.